Hi, xin chào tất cả các bạn, mình là Eric Đỗ, giảng viên của lớp Sophomore đến từ The IELTS Workshop. And we're back with another episode of Speaking Examples brought to you by IELTS Workshop. Và hôm nay là tập số 7. Well, we're gonna dig deeper into this topic that I stumbled upon the other day. Và topic này chính là mô tả về một cái luật quốc tế mà bạn biết. Describe an international law that you know. Chúng ta sẽ cùng go over những cái cues của cho topic này. Okay, how are we gonna approach this? Well, các bạn có thể nói về đầu tiên là what law it is, đúng không? What the law is, đó là cái luật đó là luật gì? Nó có thể là một cái luật, nó có thể là một hiệp ước, đúng không? Tại vì cái từ law nó rất là chung chung, nó very vague, so you can narrow it down a little bit. Sau đó các bạn có thể chuyển sang và nói về cái luật này thì được áp dụng đối với những ai và ai phải tuân thủ theo cái quy định này, theo cái luật này, đúng không? Tức là who the law applies to or who follows this law. That's cue number 2 for you guys. And cue number 3, các bạn có thể nói về cái cảm nhận của bản thân, what your thoughts are on this law, đúng không? So in your opinion. Thế thì có 3 cái cues như vậy. Thì trước khi mà mình nói về vocabulary thì mình sẽ cho các bạn một chút hint về cái law mà mình sẽ nói trong cái topic của mình. Okay, I'm going to talk about a treaty. Vậy thì a treaty có nghĩa là gì? Treaty nó có nghĩa là một hiệp ước, đúng không? Đó, ví dụ như trong lịch sử nó có hiệp ước Paris hay là hiệp ước gì đó. Vậy thì a treaty is basically an agreement between a lot of countries about something. Nó là một cái thỏa thuận của nhiều quốc gia về một vấn đề nào đó. Vậy thì cái hiệp ước hôm nay của mình mà mình sẽ nói đến nó là một hiệp ước rất là quan trọng. Đấy, nó có tên là Nuclear Non-Proliferation Treaty. Yeah, you heard me right. Nuclear stands for hạt nhân, đúng không? Vậy thì đây là một cái hiệp ước về việc giới hạn việc sản xuất hàng loạt vũ khí hạt nhân. Ok. Và các bạn biết là hạt nhân thì nó lethal và nó dangerous đến mức nào rồi không? Vậy nên là cái treaty này it's a really important one and I'm gonna talk about it in details later. Ok, vậy thì bây giờ chúng mình hãy cùng nhau là nghe một cái demo của Eric dành cho các bạn để chúng ta sẽ xem là cái bài nói được thực hiện như thế nào nhé. Well, I will talk about a treaty which is probably one of the most controversial law on the international list. It is the Nuclear Non-Proliferation Treaty, or NPT for short, which was enacted as a way to ensure countries' compliance to the conditions that are required to mass-produce nuclear. Under the provisions of this law, nations are only allowed to seek nuclear power for peaceful purposes only, like energy or medical treatment. Moving on to talk about whom this treaty applies to, this piece of legislation is the most religiously followed out of any arms and disarmament laws in the entire world. In fact, every country in the world has signed this treaty at one point, with the exception of India, South Sudan, Pakistan, and Israel. And not surprisingly, North Korea was the only country to withdraw from the treaty. Personally, I really think that this law is valid and therefore it should be widely advocated for many reasons. For example, it really keeps nuclear from being generated for evil purposes such as wars. On top of that, it still encourages the use of nuclear for the greater good in the field of power production or medicine. Và vừa rồi đã là speaking example của Eric dành cho các bạn. And I hope that helped you somehow. And I really think that you're gonna take what you learned in this video and put it into use. And most of all, don't be afraid of this topic ever again because I've got your back. And once again, my name is Eric Doe. I'm a teacher for the sophomore class at the IELTS Workshop. Thanks for watching and I'll see you guys again in the next videos. Bye!